Nhật Bản kỷ niệm 76 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai. Cuộc chiến mà đến tận hôm nay, dư âm của nó vẫn liên tục gây sóng gió giữa ba siêu cường châu Á, Hàn Quốc, Trung Quốc và xứ sở mặt trời mọc. Cũng liên quan đến các hoạt động kỷ niệm này, Trung Quốc thúc đẩy tinh thần dân tộc bằng cách trừng phạt một diễn viên nổi tiếng vì từng đến thăm đền Yasukuni. Họ cũng tiến hành kiểm kê số nạn nhân còn sống sau vụ thảm sát Nam Kinh của quân đội Nhật năm 1937. Các thông tin đáng chú ý khác, tướng Hàn Quốc muốn Triều Tiên là đồng minh. Thủ tướng Malaysia cuối cùng cũng đã từ chức. Tại lò lửa Afghanistan, Taliban đã tiến đến thủ đô Kabul và muốn chuyển giao quyền lực trong hòa bình. Ấn Độ công bố kế hoạch cơ sở hạ tầng trị giá 1,35 tỷ đô la. Hơn 7 triệu người thiệt mạng vì hút thuốc trên thế giới. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Tôi Trinh xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, đây là FBNC Thế giới hôm nay. Chính phủ Nhật Bản đã tổ chức kỷ niệm 76 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai một cách trang trọng vào ngày hôm qua 15 tháng 8. Ngày này năm 1945, trên đài phát thanh, Nhật Hoàng đã thông báo rằng đất nước chính thức đầu hàng trong cuộc chiến đẫm máu nhất ở châu Á-Thái Bình Dương từ trước đến nay. Hàng năm, chính phủ Nhật đều tổ chức một buổi lễ ở Tokyo để tưởng nhớ khoảng 3,1 triệu người đã thiệt mạng trong chiến tranh. Trước đại dịch Covid-19, thường có khoảng 6.000 người có mặt. Năm ngoái, con số đã được thu nhỏ chỉ còn khoảng 540 người. Năm nay, con số thậm chí còn nhỏ hơn vì Covid-19 tiếp tục lan rộng trên khắp đất nước. Ước tính dưới 200 người đã tham gia. Nhiều tỉnh đã quyết định không cử đại diện đến Tokyo. Thủ tướng Suga Yoshihide có bài phát biểu trước khi các đại biểu có 1 phút mặc niệm trong im lặng. Thủ tướng Suga nói, nước Nhật sẽ không bao giờ phát động một cuộc chiến tranh nào như vậy nữa. Hoàng đế Naruhito sau đó cũng có một bài phát biểu khác. Ông bày tỏ sự tiếc thương và hối lỗi sâu sắc về những gì Nhật Bản đã gây ra cho các dân tộc láng giềng ở châu Á trong chiến tranh. Mỗi năm, Nhật Bản đều kỷ niệm sự kiện kết thúc cuộc chiến và ước tính số lượng người còn sống đã trải qua giai đoạn này ngày càng giảm. Trong suốt cả ngày, các sự kiện khác để tưởng nhớ những sinh mạng đã mất và phản ánh ước muốn hòa bình đã được tổ chức trên khắp Nhật Bản. Và nhân kỷ niệm 76 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai, nhiều bộ trưởng Nhật Bản đã tiếp tục đến thăm đền Yasukuni để tưởng nhớ những người đã khuất. Thủ tướng Yoshihide Suga cũng gửi đồ cúng đến đây. Những động thái này được dự đoán là sẽ gây thêm căng thẳng với các quốc gia láng giềng, nhất là Hàn Quốc, Triều Tiên và Trung Quốc. Bộ trưởng Môi trường Shinichiro Koizumi, Bộ trưởng Giáo dục Koichi Hazuda và Bộ trưởng phụ trách World Expo, ông Shinji Inoue đã đến đền Yasukuni ở trung tâm Tokyo, nơi nhiều người là tội phạm chiến tranh cùng với hàng triệu người khác đã thiệt mạng trong các cuộc xung đột với những quốc gia láng giềng. Thủ tướng Suga đã tự bỏ tiền túi của mình mua đồ cúng gửi tới dưới danh nghĩa lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự Do cầm quyền của Nhật Bản. Ông cũng đặt hoa tại nghĩa trang quốc gia Chidori Gafuji gần đó trước khi có bài phát biểu tại lễ tưởng niệm. Không có thủ tướng đương nhiệm nào của Nhật Bản đến đền Yasukuni kể từ chuyến đi của cựu thủ tướng Shinzo Abe vào tháng 12 năm 2013. Động thái đã gây căng thẳng lớn trong quan hệ với Trung Quốc và Hàn Quốc. Hoa Kỳ cũng nói rằng họ thất vọng về điều này. Cả hai ông Koizumi và Hagiuda đều đã đến thăm đền Yasukuni vào ngày 15 tháng 8 năm ngoái, trở thành bộ trưởng đầu tiên làm như vậy kể từ năm 2016. Cựu thủ tướng Shinzo Abe cũng đã thực hiện chuyến đi đến ngôi đền vào Chủ nhật, nói với các phóng viên rằng ông bày tỏ sự kính trọng đối với những người đã cống hiến cuộc sống cho đất nước. Bộ trưởng Quốc phòng Nobue Kishi, em trai của ông Abe, và Bộ trưởng Chính sách Kinh tế Tài chính Yasutoshi Nishimura đã đến thăm đền vào hôm thứ Sáu 13 tháng 8. Quà cúng của Thủ tướng Suga và các chuyến thăm của Bộ trưởng trong nội các đã gặp sự phản ứng dữ dội từ Trung Quốc và Hàn Quốc, những quốc gia là thuộc địa của Nhật trước và trong chiến tranh thế giới thứ hai. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh đã nói, Bắc Kinh không hài lòng và phản đối mạnh mẽ vì đền Yasukuni là công cụ tinh thần và biểu tượng cho cuộc chiến tranh xâm lược của chế độ quân Việt Nhật Bản. Những gì một số quan chức chính trị Nhật Bản làm về vấn đề đền Yasukuni đã xâm phạm công lý lịch sử và gây tổn thương nghiêm trọng tình cảm của người dân ở các nước châu Á phải làm thuộc địa, bao gồm cả Trung Quốc. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hàn Quốc thì bày tỏ sự thất vọng sâu sắc, kêu gọi các nhà lãnh đạo Nhật Bản khiêm tốn khi suy ngẫm về lịch sử. Được thành lập vào năm 1869 để tưởng nhớ những người đã hy sinh mạng sống của họ cho đất nước, đền Yasukuni vào năm 1978 đã bổ sung thêm thủ tướng thời chiến là tướng Hideki Tojo và các tội phạm chiến tranh khác đã bị Tòa án Liên Hiệp Quốc kết án.
Trưởng ban chính sách của đảng LDP Hakubun Shimomura và cựu Bộ trưởng Quốc phòng Tomomi Inada là những người đến thăm khác trong dịp này. Trong khi đó, một nhóm các nhà lập pháp đa đảng cùng nhau đến đền thờ vào những dịp đặc biệt đã không làm như vậy vào dịp kỷ niệm lần thứ 2 liên tiếp do lo ngại về COVID-19. Cơ quan quản lý văn hóa và nghệ thuật Trung Quốc mới đây đã kêu gọi tẩy chay diễn viên và ca sĩ nổi tiếng nước này là Trương Triết Hạng vì xuất hiện các tấm hình anh đến thăm đền Yasukuni được chụp vào năm 2018-2019. Một làn sóng giận dữ từ truyền thông và người hâm mộ cũng ngay lập tức xuất hiện. Đền Yasukuni từ lâu được các nước láng giềng của Nhật coi là biểu tượng của chủ nghĩa quân phiệt trong quá khứ và vẫn là một điểm nhấn gây căng thẳng với Trung Quốc. Ngôi đền tôn vinh những người đã thiệt mạng trong chiến tranh Nhật Bản, bao gồm cả 14 lãnh đạo bị tòa án quốc tế quy kết là tội phạm chiến tranh. Trung Quốc, nước bị Nhật Bản chiếm đóng từ năm 1937 đến năm 1945, mới đây đã tỏ ra rất tức giận khi một diễn viên ca sĩ nổi tiếng nước này đến thăm đền Yasukuni. Hiệp hội Quản lý Văn hóa Nghệ thuật Trung Quốc trong một tuyên bố hôm 15 tháng 8 có đoạn: hành vi sai trái của nam diễn viên Trương Triết Hạng đã gây tổn hại nghiêm trọng đến tình cảm dân tộc và ảnh hưởng xấu đến khán giả trong độ tuổi của anh ấy. Do đó chúng tôi yêu cầu các thành viên của hiệp hội không cho anh ấy tham gia vào bất kỳ công việc nào. Diễn viên Trương Triết Hạng, 30 tuổi, đã xin lỗi trên mạng xã hội và nói rằng anh xấu hổ vì sự thiếu hiểu biết của mình. Tuy nhiên, tờ Thời báo Nhân dân bình luận rằng anh Trương nên trả giá đắt cho việc thách thức phẩm giá quốc gia. Hơn 25 công ty ở Trung Quốc, bao gồm cả nhà sản xuất nước giải khát Coca-Cola của Mỹ và hãng kim hoàng Đan Mạch Pandora, đã thông báo chấm dứt hợp đồng quảng cáo với diễn viên Trương Triết Hạng. Và thưa quý vị, nhân kỷ niệm 76 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai cũng là lúc chấm dứt giai đoạn Nhật Bản đô hộ Trung Quốc. Mới đây, đất nước tỷ dân đã kiểm kê và thông báo số nạn nhân từng chứng kiến vụ thảm sát Nam Kinh của quân đội Nhật năm 1937, hiện chỉ còn 65 người còn sống. Vụ thảm sát Nam Kinh năm 1937 do quân đội Nhật gây ra tại thành phố cùng tên, đến nay vẫn là một khúc mắc trong quan hệ giữa Bắc Kinh và Tokyo. Mỗi năm Trung Quốc đều nhắc lại và đóng hàng trăm bộ phim nói về sự kiện nhằm kêu gọi tinh thần dân tộc cũng như kích động lá bài chống Nhật khi cần thiết. Nhiều người cho rằng những năm gần đây Trung Quốc đã tích cực sử dụng hình ảnh sự kiện Nam Kinh để tuyên truyền chính trị, định hướng dư luận và thúc đẩy tham vọng Đại Trung Hoa. Chủ tịch Tập Cận Bình luôn cổ vũ cho thông điệp giai đoạn Trung Quốc bị các nước bắt nạt đã qua, bây giờ là lúc Bắc Kinh cần chiếm lĩnh trong nhiều lĩnh vực và vươn lên vị trí hàng đầu thế giới. Thảm sát Nam Kinh diễn ra khi quân đội Nhật bắt đầu chiếm thành phố vào ngày 13 tháng 12 năm 1937. Trong vòng 6 tuần sau đó, khoảng 300.000 người dân đã thiệt mạng. Năm 2014, Trung Quốc chọn ngày 13 tháng 12 là ngày lễ quốc gia. Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in mới đây lên tiếng bày tỏ sẵn sàng tham gia các cuộc đàm phán với Nhật để giải quyết các vấn đề song phương và hợp tác các vấn đề toàn cầu quan trọng. Ông Moon phát biểu tại buổi lễ ở thủ đô Seoul hôm Chủ nhật 15 tháng 8, kỷ niệm ngày bán đảo Triều Tiên được giải phóng khỏi ách thống trị của thực dân Nhật, kéo dài từ năm 1910 đến năm 1945. Ông lưu ý Hàn Quốc và Nhật Bản có chung các giá trị như dân chủ và kinh tế thị trường. Ông Moon cho biết chính phủ của ông luôn sẵn sàng đối thoại với Tokyo, không chỉ để giải quyết các vấn đề song phương, mà còn cả các mối đe dọa mà thế giới phải đối mặt, chẳng hạn như đại dịch COVID-19 và biến đổi khí hậu. Ông hy vọng sẽ giải quyết các vấn đề lịch sử dựa trên giá trị và tiêu chuẩn phổ quát của cộng đồng quốc tế. Ông muốn hai quốc gia nỗ lực chân thành để cùng nhau vượt qua khó khăn trong quan hệ và đưa các mô thức hợp tác phù hợp. Ông không đề cập đến bất kỳ biện pháp cụ thể nào để giải quyết những tranh cãi bấy lâu nay giữa hai nước, như lao động thời chiến và những người được gọi là phụ nữ phục vụ cho quân đội Nhật. Hiện nay, chính phủ Nhật Bản cũng đang thúc giục Hàn Quốc giải quyết những vấn đề này một cách thích hợp, như ngưng các vụ kiện tụng phi lý. Mối quan hệ song phương giữa hai nước hiện vẫn căng thẳng khi còn chưa đầy 9 tháng nữa, nhiệm kỳ của Tổng thống Moon sẽ kết thúc. Hàn Quốc và Mỹ không nên bỏ lỡ cơ hội hiếm có để từng bước biến Triều Tiên thành đồng minh của mình bằng cách giúp đỡ Bình Nhưỡng, vốn đang tuyệt vọng tìm cách thoát khỏi cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ. Tướng Liam Ho-yong, cựu phó tư lệnh Liên minh Mỹ-Hàn thuộc Bộ Tư lệnh Lực lượng Liên hiệp mới đây cho biết. Trong một cuộc phỏng vấn với The Korea Herald, vị tướng 4 sao này nói thêm, hãy nghĩ xa hơn về phi hạt nhân hóa. Cuối cùng chúng ta phải đưa Triều Tiên đến một trật tự do liên minh dẫn đầu. Trong một bài viết gần đây, tướng Liam và tướng Vincent Brooks, người từng giữ chức tư lệnh liên quân Mỹ-Hàn vào năm 2016 và 2017, đã đề xuất đưa Triều Tiên đến cái mà họ gọi là trật tự do liên minh lãnh đạo, khi việc phi hạt nhân hóa và bình thường hóa quan hệ diễn ra theo từng giai đoạn.
Hai bước đầu tiên sẽ liên quan đến việc cung cấp viện trợ nhân đạo và ký một tuyên bố chính thức chấm dứt chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Hai bước tiếp theo dễ gây tranh cãi hơn, đó là Hàn Quốc và Mỹ đẩy mạnh các cam kết kinh tế với miền Bắc và thay thế hiệp định đình chiến bằng hiệp ước hòa bình. Ông khẳng định sự tin tưởng lẫn nhau sẽ là điều kiện tiên quyết để hợp tác sâu hơn. Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Byung-sung đã bắt đầu chuyến thăm kéo dài 9 ngày đến Thổ Nhĩ Kỳ và Azerbaijan từ thứ Sáu, với hy vọng tăng cường hợp tác về kinh tế và quốc phòng với các đối tác trên. Theo nguồn tin chính phủ cho biết, vào hôm Chủ nhật 15 tháng 8, ông Park dành 6 ngày ở Thổ Nhĩ Kỳ và 3 ngày ở Azerbaijan. Trong chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ, một đối tác chiến lược của Hàn Quốc, ông Park sẽ tìm kiếm sự hỗ trợ, mở đường cho sự tham gia của các doanh nghiệp Hàn Quốc vào những dự án quốc phòng và cơ sở hạ tầng quy mô lớn của quốc gia này. Vào ngày 17 tháng 8, ông sẽ gặp người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ, Chủ tịch Quốc hội Mustafa Şentop. Ông cũng muốn bày tỏ sự biết ơn của mình đến Thổ Nhĩ Kỳ vì những đóng góp cho Hàn Quốc trong chiến tranh Triều Tiên. Sau đó sẽ thảo luận về cách thức thúc đẩy hợp tác song phương liên quan đến các dự án cơ sở hạ tầng, chẳng hạn như xây dựng cầu Kanakel, cũng như hợp tác trong công nghiệp quốc phòng và các ngành khác. Ông Park cũng dự kiến sẽ gặp Tổng thống Recep Tayyip Erdogan. Chuyến thăm tiếp theo của ông Park là tới Azerbaijan, quốc gia quan trọng trong chính sách ngoại giao mới của Hàn Quốc. Hàn Quốc sẽ kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao với Azerbaijan vào năm 2022. Tại đây, ông Park sẽ thảo luận về cách thức để doanh nghiệp Hàn Quốc đóng góp vào sự phát triển ngành công nghiệp phi dầu mỏ của Azerbaijan, cũng như hiện đại hóa cơ sở hạ tầng. Ông Park cũng dự kiến gặp Tổng thống Azerbaijan Ilham Aliyev. Hai bên sẽ tham khảo ý kiến về những cách mà các doanh nghiệp Hàn Quốc có thể tham gia vào sự phát triển của nước này. Ông cũng có kế hoạch yêu cầu Azerbaijan, nước giữ chức chủ tịch phong trào không liên kết, đóng một vai trò mang tính xây dựng trong tiến trình hòa bình ở bán đảo Triều Tiên. Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin sẽ đệ đơn từ chức lên nhà vua vào hôm nay 16 tháng 8. Một quan chức cấp cao nước này cho biết. Ông Mod Rizan Yusof, chánh văn phòng thủ tướng nói, ông ấy bảo rằng mình phải từ chức vì đã mất đa số ghế trong Quốc hội. Chúng tôi, với tư cách là hội đồng tối cao, phải tuân theo những gì được quy định trong hiến pháp liên bang. Ông ấy sẽ gặp nội các và sau đó đến cung điện nhà vua để nộp đơn. Ông Mo cho biết thêm, Thủ tướng Muhyiddin đã tìm mọi cách để giữ quyền lực nhằm giúp đỡ người dân vượt qua khủng hoảng kinh tế và Covid-19 hiện tại. Ông Muhyiddin hôm thứ Sáu tuần trước đã đưa ra 7 cải cách để đổi lấy sự ủng hộ của phe đối lập và tiếp tục tại vị. Ông cam kết giới hạn thời gian cầm quyền của Thủ tướng xuống còn 2 nhiệm kỳ, giảm độ tuổi bỏ phiếu xuống 18 và một số cải cách khác. Tuy nhiên, nỗ lực của ông với phe đối lập đã thất bại khi nhiều nhà lập pháp đưa ra tuyên bố từ chối lời đề nghị. Ông Muhyiddin được cho là chỉ có 100 nhà lập pháp đứng về phía mình trong Quốc hội có 220 ghế. Tổng thống Afghanistan đã rời đất nước vào hôm Chủ nhật 15 tháng 8 khi Taliban đang tiến vào Kabul, báo hiệu sự kết thúc cuộc thử nghiệm kéo dài 20 năm của phương Tây nhằm tái thiết quốc gia này. Lực lượng Taliban đã ở ngoại ô Kabul trong nhiều giờ, tuyên bố người nước ngoài có thể di tản hoặc ở lại thì phải khai báo với chính quyền mới của họ trong những ngày sắp tới. Trong khi đó, các máy bay trực thăng hoạt động cả ngày để sơ tán nhân viên khỏi Đại sứ quán Mỹ. Khói bốc lên khi các nhà ngoại giao tiêu hủy tài liệu quan trọng. Một số phái bộ phương Tây khác cũng tích cực di tản người của họ. Hiện dân chúng lo sợ rằng Taliban có thể áp đặt lại kiểu cai trị tàn bạo như trước kia trong giai đoạn 1996-2001. Tổng thống Ashraf Ghani đã rời khỏi đất nước. Ông Abdullah, người đứng đầu Hội đồng Hòa giải Quốc gia Afghanistan, đã xác nhận điều này là sự thật. Ông nói Tổng thống đã rời Afghanistan khiến tình hình càng thêm tồi tệ. Đứng tối cao nên bắt ông ấy phải chịu trách nhiệm. Trong một chiến dịch thần tốc, Taliban đã chiếm giữ gần như toàn bộ Afghanistan chỉ trong hơn một tuần, bất chấp việc Mỹ và NATO đã chi hàng tỷ đô la trong gần 2 thập kỷ để xây dựng lực lượng an ninh Afghanistan. Chỉ vài ngày trước đó, một đánh giá quân sự của Mỹ ước tính phải 1 tháng nữa thì thủ đô Kabul mới có nguy cơ thất thủ. Nhiều người nhanh chóng đưa ra so sánh sự thất bại ở Kabul khi máy bay trực thăng chạy ầm ầm để sơ tán các nhà ngoại giao Mỹ với những ngày cuối cùng của chiến tranh Việt Nam, nơi chứng kiến những cuộc giải cứu trên không, thậm chí còn hỗn loạn hơn. Bức xúc trên CNN về điều này, Ngoại trưởng Antony Blinken nói, đây không phải là Sài Gòn. Tuy nhiên, ông thừa nhận sự yếu kém của lực lượng an ninh Afghanistan. Vào ngày Chủ nhật 15 tháng 8, quân nổi dậy tiến vào ngoại ô Kabul, nhưng vẫn ở rìa trung tâm thành phố, chưa tiến vào vì lo ngại cảnh hỗn loạn có thể xảy ra, cũng như khả năng phải đụng độ với những lực lượng nước ngoài đang được triển khai ở thủ đô. Trong khi đó, các nhà đàm phán của Taliban ở Kabul đã thảo luận về việc chuyển giao quyền lực trong hòa bình. Vẫn chưa rõ khi nào việc chuyển giao sẽ diễn ra và ai sẽ đại diện cho Taliban đàm phán.
Nhà đàm phán về phía chính phủ có cựu Tổng thống Hamid Karzai và ông Abdullah, người đứng đầu Hội đồng Hòa giải Dân tộc. Các quan chức giấu tên mô tả về cuộc đàm phán kín là căng thẳng. Cựu Tổng thống Hamid Karzai sau đó nói, chúng tôi đang cố gắng giải quyết vấn đề với lãnh đạo của Taliban một cách hòa bình, trong khi có thể nghe thấy tiếng gầm rú của trực thăng đi qua trên đầu. Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi hôm qua ngày 15 tháng 8 cho biết chính phủ nước này sẽ khởi động một kế hoạch tổng thể quốc gia Pradhan Mantri Gati Khati trị giá hơn 1,35 tỷ đô la với mục tiêu tạo việc làm cho thanh niên và thúc đẩy tăng trưởng cơ sở hạ tầng Ấn Độ một cách toàn diện. Trong một tuyên bố nhân ngày độc lập lần thứ 75 của Ấn Độ, ông Modi cho biết sáng kiến này còn giúp các nhà sản xuất trong nước có cơ hội cạnh tranh với nhiều đối thủ trên thế giới, cũng như tăng cường năng lực của các khu kinh tế mới trong tương lai. Thủ tướng Modi nêu rõ, ngành sản xuất trong nước cần phải áp dụng công nghệ tiên tiến vào quy trình sản xuất nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm mang tầm thế giới. Bên cạnh đó, kế hoạch Gati Shakti còn đặt trọng tâm là hỗ trợ những nông dân sở hữu dưới 2 hectare đất sản xuất, chiếm 80% tổng số nông dân tại Ấn Độ. Qua đó thúc đẩy bộ mặt nông thôn nước này có bước chuyển biến nhanh chóng. Ngoài ra, Thủ tướng Ấn Độ còn cho biết hệ thống đường sắt sẽ sớm tiếp cận với các thủ phủ của các bang phía Đông Bắc. Cũng như dịp này, ông Modi lên tiếng kêu gọi Ấn Độ phải mạnh mẽ tiến lên phía trước với những cam kết mới trong vòng 25 năm tới, hướng tới mục tiêu xây dựng một quốc gia hoàn thiện vào đúng dịp kỷ niệm 100 năm ngày độc lập đất nước. Không những vậy, qua tuyên bố trên, Thủ tướng thay mặt chính phủ ghi nhận các nỗ lực của đội ngũ nhân viên y tế cũng như những người tham gia công cuộc chống dịch COVID-19 trên khắp cả nước. Đã 75 năm trôi qua kể từ ngày thoát khỏi sự cai trị của đế quốc Anh, vùng tranh chấp Kashmir vẫn chưa thực sự có một ngày độc lập nào đúng nghĩa. Nơi đây vẫn là một trong những điểm nóng nguy hiểm nhất thế giới, chứng kiến nhiều vụ nổ súng tranh chấp gây nhiều thương vong giữa quân đội Ấn Độ và Pakistan. Phát biểu trước truyền thông, nhà phân tích chính trị nổi tiếng Syed Shugat Hussain nhận xét rằng vùng Kashmir vẫn sẽ tiếp tục là một hố đen bất ổn an ninh trong khu vực. Kashmir thuộc dãy Himalaya, là vùng lãnh thổ tranh chấp giữa Ấn Độ và Pakistan, một quốc gia kiểm soát một phần. Ấn Độ cai trị Jammu và Kashmir, trong đó Ladakh thuộc về Pakistan. Tuy nhiên, vào năm 2019, chính phủ của Thủ tướng Narendra Modi đã bãi bỏ quy chế này và chia vùng Kashmir làm 2 đơn vị hành chính, chịu sự cai quản trực tiếp từ Delhi, gồm Jammu, Kashmir và Ladakh. Theo truyền thông địa phương, nhiều cư dân Lebanon đã tập trung đến hiện trường vụ nổ xe bồn chở xăng kinh hoàng ở khu vực Aska, miền Bắc Lebanon, ngay sau khi vụ việc xảy ra vào hôm qua ngày 15 tháng 8, nhằm thể hiện sự tức giận trước những gì mà vụ tai nạn gây ra. Trong bối cảnh quốc gia này vừa kỷ niệm 1 năm vụ nổ cạn ở Beirut, khiến hơn 200 người thiệt mạng chưa đầy 2 tuần trước. Tôi xem nó giống như vụ nổ Beirut xảy ra vào năm ngoái. Những thiệt hại nó gây ra không hề nhỏ. Một số người đã bị thiêu rụi, một số khác vẫn mất tích. Chúa mới biết có bao nhiêu người. Đây thực sự là một tội ác. Mọi kẻ buôn lậu đều là tội phạm. Kẻ phản bội lại chính người dân Lebanon. Đến nay, số người thiệt mạng trong vụ nổ đã tăng lên 28 người, trong khi số người bị thương ghi nhận được là 79 người. Các nguồn tin từ lực lượng chính phủ cho biết vụ việc xảy ra khi các binh sĩ đang phân phát xăng từ xe bồn cho người dân. Quân đội đã phát hiện xe chứa nhiên liệu này bị cất giấu tại một chợ đen trong khu vực. Theo các nhân chứng, có khoảng 200 người có mặt tại hiện trường vào lúc thời điểm xảy ra vụ nổ. Hiện giới chức địa phương chưa công bố chính thức nguyên nhân dẫn tới vụ việc thương tâm trên. Song một số nguồn tin an ninh cho hay cuộc nổ súng giữa một vài người lấy xăng do xung đột đã khiến xe bồn trúng đạn và bị nổ. Trong khi đó, một kênh truyền hình địa phương dẫn lời một nhân chứng chia sẻ rằng nguyên nhân vụ nổ là do một người đã dùng bật lửa khi ở gần xe chứa xăng. Vụ việc xảy ra khi Lebanon vẫn chìm trong khủng hoảng tài chính suốt 2 năm qua, khiến đồng nội tệ mất 90% giá trị và hơn một nửa dân số quốc gia này sống trong nghèo đói. Không những vậy, cuộc khủng hoảng cũng đẩy Lebanon vào tình trạng thiếu nhiên liệu trầm trọng, dẫn tới cảnh người dân phải xếp hàng dài tại các trạm xăng, từ đó dẫn đến nhiều vụ việc đáng tiếc gây nhiều thương vong. Theo kết quả nghiên cứu được công bố trên tạp chí y khoa The Lancet của Anh mới đây, khoảng 7,69 triệu người trên toàn thế giới đã thiệt mạng vì các căn bệnh liên quan đến hút thuốc vào năm 2019. Con số trên được đúc kết từ hơn 3.000 cuộc khảo sát sức khỏe ở 200 quốc gia và khu vực toàn cầu. Trong tổng số người thiệt mạng, Trung Quốc chiếm nhiều nhất với 2,42 triệu người, tiếp đến là Ấn Độ với 1,01 triệu người, Mỹ là 530.000 người, Nga là 290.000 người, Indonesia là 250.000 người và Nhật Bản đứng vị trí thứ 6 với 200.000 người. Bên cạnh đó, nghiên cứu còn cho thấy thế giới có tổng cộng 1,1 tỷ người hút thuốc, với 7.000 tỷ điếu được tiêu thụ mỗi năm. Tuy số người hút thuốc giảm dần ở các nước phát triển, nhưng lại tăng mạnh ở các nước đang phát triển, trong đó có cả khu vực châu Phi. Theo nghiên cứu, các bệnh phổ biến nhất trực tiếp gây ra cái chết ở những người hút thuốc là thiếu máu cơ tim, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, ung thư phổi và đột quỵ.
Các nhà khoa học khẳng định rằng việc hút thuốc lá đã làm gia tăng nguy cơ phát triển các căn bệnh này. Nhóm nghiên cứu cũng chỉ ra có tới 87% trường hợp tử vong là ở những người hút thuốc lá cho tới khi chết vì mắc bệnh và 6% đối với các đối tượng bỏ thuốc hơn 15 năm trước khi qua đời. Được biết, kết quả nghiên cứu không bao gồm các tổn hại về sức khỏe đối với những người hút thuốc lá thụ động. Và thưa quý vị, đến đây thì FBNC Thế giới hôm nay ngày thứ Hai cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình ngày mai.